Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Huyền Lão có thể nói là một vị siêu cấp đấu la nổi danh khắp đại lục. Dựa vào thực lực 98 cấp của mình, ông chỉ cần động tay là có thể lập tức san bằng một tòa thành. Tuy nhiên, trong những diễn biến tiếp theo của tuyệt thế đường môn 2, vị cường giả này đã gặp phải đối thủ đồng cấp. Đáng nói là trong cuộc chiến ấy, Huyền Lão lại không chiếm được ưu thế. Vậy, đối thủ của ông là ai mà lại có sức mạnh đáng gờm như vậy? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Sự kiện diễn ra sau kỳ thi đấu hồn đại tái, khi Huyền Lão cùng các học viên đã trở về học viện Sử Lai Khắc thì bất ngờ có cường địch tấn công. Lúc bấy giờ, hơn 20 vị cường giả có thực lực từ trên 80 cấp đến 98 cấp đã xuất hiện trên bầu trời Sử Lai Khắc. Sự việc này đã làm chấn động giới hồn sư trên toàn đại lục. Ngay khi thấy có cường địch xuất hiện, Huyền Lão dẫn đầu đem theo hơn 30 vị trưởng lão và cường giả của Hải Thần Các nhanh chóng hiện thân. Khi đã đứng đối diện với đám người kia, thanh âm ông vang lên nói: "Độc lão quái, hôm nay ngươi bày trận lớn như thế, rốt cuộc là muốn làm gì? Bản thể tông các ngươi xuất thế, liền muốn tìm học viện Sử Lai Khắc chúng ta gây sự sao?" Ba chữ bản thể tông kia vừa vang lên, một vài trưởng lão trẻ tuổi đang lơ lửng phía sau Huyền Lão liền biến sắc. Khó trách đối phương không chút kiêng nể gây sự ở đây, không ngờ là cường giả của bản thể tông. Học viện Sử Lai Khắc và bản thể tông có thể đặt ngang hàng với nhau. Dĩ nhiên, đối phương cũng không phải là tầm thường. Lúc này, người được Huyền Lão gọi với cái tên độc lão quái kia đã chủ động xuất kích. Một luồng ánh sáng màu xanh đậm chợt phóng lên cao, nhuộm nửa bầu trời thành một màu xanh. Kinh khủng nhất chính là hồn hoàn trên người lão ta có tới 2 vàng, 2 tím, 2 đen, 3 đỏ. Những bao hồn hoàn 10 vạn năm, vũ hồn này phóng ra toàn bộ không khí xung quanh dường như bị chấn nát. Ánh mắt Huyền Lão ngưng trọng thét dài lên một tiếng, một luồng ánh sáng màu vàng cũng từ trên người lão lan rộng ra, tạo nên hai bức tường một xanh một vàng giữa không trung. Nhưng so với độc lão quái, hồn hoàn của lão hơi kém một chút. 2 vàng, 2 tím, 4 đen, 1 đỏ. Hồn hoàn 10 vạn năm lão chỉ có một cái. Điều này cũng có nghĩa hồn cốt 10 vạn năm lão cũng ít hơn 2 cái so với độc lão quái bên kia. Phía dưới khuôn viên Hải Thần Các, ánh mắt Hoắc Vũ Hạo nhìn hai thân ảnh trên không trung với vẻ mặt kinh hãi. Cuộc chiến của cường giả đỉnh cấp bao giờ cũng đáng để bọn hắn học hỏi. Ở bên cạnh, Phương Đông lên tiếng hỏi. Lúc này, Huyền Lão phát ra chính là vũ hồn chân thân, khi đạp bể hồn hoàn mới có thể thi triển ra sao. Nhìn qua trông thật sự rất mạnh a, còn cái người xanh biếc kia làm sao mà thành? Vũ hồn của ông ta không lẽ là một loại cự nhân huyết mạch viễn cổ ư? Hoắc Vũ Hạo hiển nhiên không thể trả lời vấn đề của Vương Đông, nhưng mà Mục Lão thì có thể. Giọng nói ôn hòa của Mục Lão vang lên. Các con đang nhìn thấy, không chỉ đơn giản là vũ hồn chân thân, đó chính là bản thân của vũ hồn. Khi tu vi trên cấp 95, dùng hồn lực dốc vào vũ hồn chân thân sẽ thể hiện ra được uy lực thế này. Chỉ có siêu cấp đấu la mới có thể làm được. Còn người gọi là độc bất tử kia là tông chủ của bản thể tông, vũ hồn của lão cũng chính là bản thân lão. Đúng lúc này, một tiếng nổ đinh tai nhức óc chợt vang lên trên không trung. Tông chủ bản thể tông cùng Huyền Lão đã bắt đầu động thủ. Phạm vi trăm dặm trên trời đều bị bọn họ đánh nhau mà biến sắc. Một bên là màu vàng thâm trầm, bên kia là một màu xanh khí phách. Áp lực khủng bố trong nháy mắt như trời giáng xuống, kéo dài trăm mét đến gần mặt đất mới bắt đầu tiêu tán. Sau một hồi va chạm, cả hai tiến vào trạng thái giằng co. Độc bất tử hóa thành người khổng lồ màu xanh, giơ tay nắm lấy đôi sừng trâu của Huyền Lão. Huyền Lão cũng không chịu yếu thế, đôi sừng trâu ngay lúc đó lóe lên ánh sáng ngọc như hóa thành kim cương. Sau đó bắn ra một tia sáng màu trắng, nhanh như chớp đâm thẳng vào quả cầu ánh sáng màu xanh lục. Hai thứ ấy vừa va chạm với nhau, liền phát ra một tiếng nổ chói tai, truyền đi ngàn dặm. Ánh mắt độc bất tử lộ vẻ kinh ngạc, lão ta lớn tiếng nói: "Bổ Thiên Ư, giỏi lắm, Huyền tử, quả xứng danh đối thủ của ta. Có điều, người vẫn còn kém ta một chút." Vừa dứt lời, độc bất tử kết ấn một đòn quyết sát, phóng về phía Huyền Lão. Suốt cuộc thì lần này, Huyền Lão cũng bị đối phương đánh bay ra xa. Hiển nhiên lần va chạm này, lão đã chịu thua thiệt không nhỏ. Độc bất tử đắc ý cười to, sảng khoái nói: "Huyền tử, tuy chúng ta tu vi ngang bằng nhau, nhưng về cấp bậc hồn hoàn thì ngươi kém xa ta. Bổn tông chủ lại còn có vũ hồn bản thể, mọi thứ đều hơn ngươi một bậc. Nhận thua đi, nếu không phải ta sợ trên đời này không còn ai có thể là đối thủ của mình, thì lúc này đã xử lý ngươi luôn rồi." Huyền Lão hung hăng, định sẽ đồng quy vu tận với lão gia hỏa này, nhưng độc bất tử đã thu tay lại, rồi lên tiếng: "Giao người của bản thể tông ra đây, trả người cho ta thì ta sẽ đi ngay." Huyền Lão hừ một tiếng nói: "Cái gì là người của bản thể tông, ta không biết." Phía đối diện độc bất tử rất nhanh vang lên tiếng đáp trả: "Ngươi không hiểu hay giả vờ hồ đồ, phàm là các hồn sư có vũ hồn bản thể đều xem như là đệ tử của bổn tông. Tốt nhất các ngươi mau giao Hoắc Vũ Hạo ra, nếu không đừng trách ta không khách khí." Liệu rằng Huyền Lão sẽ lựa chọn như thế nào, đồng quy vu tận với độc bất tử hay để lão ta mang Hoắc Vũ Hạo đi? Câu trả lời sẽ có trong những video tiếp theo nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.